Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Đêm khuya tôi thấy tin nhắn của chồng. Hôm nay tôi đi công tác tạm thời, buổi tối không về nữa. Tôi đang trên đường về, đột nhiên lưng lạnh buốt. Vậy người đàn ông nằm cạnh tôi lúc này là ai? 3 tháng trước, tôi bị tai nạn xe hơi. Bố mẹ tôi chết ngay tại chỗ trong vụ tai nạn đó. Tôi may mắn sống sót, nhưng sức khỏe không tốt lắm. Tôi thường mơ. Trong mơ thường xuất hiện một số người không quen biết. Họ luôn gọi tôi là Mại Mại. Nhưng tôi không gọi là Mại Mại, tên tôi là Đại Đóa. Sau khi xuất viện, cơ thể tôi dần hồi phục, nhưng trí nhớ lại càng ngày càng kém. Ví dụ gần đây, tôi bắt đầu không nhớ nổi khuôn mặt của những người xung quanh. Hôm nay khi chồng về, trong phòng chỉ có một chiếc đèn bàn tối, cho nên tôi không nhìn rõ anh ta. Sau khi xem xong úy chất này, trên cổ tôi không khỏi ra một lớp mồ hôi lạnh. Anh ta là ai? Là chồng tôi. Tôi nắm chặt điện thoại, đang cân nhắc xem có nên gọi cảnh sát không. Đột nhiên một bàn tay đưa tới trên eo tôi. Người đàn ông phía sau trong bóng tối cười khúc khích. Tỉnh rồi, tôi rõ ràng nghe thấy chính mình càng ngày càng nhanh nhịp tim. Và anh ấy thở không vội không chậm. Tôi nhanh chóng nghĩ về tình hình hiện tại. Cơ thể tôi rất yếu, không có vũ khí tự vệ xung quanh. Một khi làm, tôi chắc chắn không đánh được. Nhưng cứ như vậy thuận tay bắt sao? Tôi không cam lòng, tôi không muốn chết như thế này. Tôi buộc mình phải thư giãn, cố gắng quay lại nhìn anh ta một cách tự nhiên nhất có thể. Một khuôn mặt đẹp trai, có một số râu trên cằm, rất lộm cộm. Chồng tôi trông như vậy sao? Tôi nhớ kỹ, nhưng không nhớ nổi. Nhưng không sao, điều quan trọng bây giờ là sống trước. Tôi cười yếu ớt với anh ta, dựa vào vai anh ấy, giả vờ mắt ngủ mơ hồ hỏi chồng: bạn về khi nào? Đàn ông dường như không ngờ tôi lại phản ứng như vậy. Sau khi sửa lại một chút, anh ấy nói tôi cũng một lúc rồi. Tôi không biết vừa mới xem điện thoại di động có rơi vào mắt hắn không. Chỉ cần mở điện thoại và hỏi trực tiếp anh ấy. Không phải bạn nói hôm nay phải đi công tác không về sao? Tạm thời lại thay đổi rồi. Ông chủ của chúng tôi luôn như vậy. Bạn biết mà. Tôi không biết, nhưng vẫn gật đầu. Uống thuốc chưa? Mấy tháng nay tôi thường xuyên bị mất ngủ, lo lắng. Chỉ có uống thuốc mới tốt hơn một chút. Quên uống thuốc đi. Nói rồi hắn đứng dậy rót nước cho tôi, lại đưa cho tôi viên thuốc. Xem động tác của hắn, tôi dần dần thư giãn. Có vẻ như anh ta chính là chồng tôi. Nếu không anh ta đã làm rồi. Thế là tôi nuốt thuốc, từ từ nhắm mắt lại. Sáng hôm sau, tôi là vợ bị đánh thức. Đến giờ ăn sáng rồi. Hôm nay chúng tôi còn phải đến bệnh viện. Tôi mở mắt ra, nhưng lại đóng băng trong giây tiếp theo. Bạn là ai? Anh ta ngạc nhiên nhìn tôi. Có chuyện gì vậy? Tôi là chồng bạn à? Không, bạn không phải. Người đàn ông trước mắt có làn da trắng, sống mũi cao môi mỏng, đeo một cặp kính cộng đen, cũng rất đẹp trai, nhưng không phải người tối qua. Vẻ mặt hắn bị thương trong chốc lát, nhanh chóng trở lại bình thường. Đại Đóa, có phải bạn lại quên rồi không? Tôi không nói chuyện, coi chừng hắn. Hắn lấy ảnh của chúng tôi ra khỏi phòng. Đây là ảnh cưới của chúng ta, bạn có nhớ không? Tôi nhìn chằm chằm vào bức ảnh trong khung ảnh. Cô gái là khuôn mặt của tôi, nhưng những ký ức đó dường như thuộc về một người khác. Và người đàn ông là anh ta. Đêm qua, người đàn ông nằm bên cạnh tôi là ai? Tôi không tin trí nhớ của tôi đã kém đến mức này rồi. Vì vậy, tôi đã hỏi anh ấy nơi bạn đã đi tối qua. Đêm qua anh ấy nhìn tôi một cách khó hiểu. Tối qua tan làm xong là tôi về nhà. Tôi về nhà muộn hơn. Bạn đã ngủ rồi. Rồi nửa đêm bạn tỉnh dậy. Tôi còn lấy thuốc cho bạn. Bạn không nhớ sao? Tôi nhớ. Nhưng người đàn ông tối qua rõ ràng không phải là hắn. Đầu lại bắt đầu đau rồi. Anh ấy mạnh mẽ giúp tôi nhẹ nhàng ấn vào thái dương. Lại khó chịu nữa. Mau đứng dậy ăn cơm xong chúng tôi đến bệnh viện khám lại, để bác sĩ xem. Trên bàn phòng khách là bữa sáng anh ấy làm. Cháo còn nóng. Một vài món ăn nhỏ cũng rất hợp với khẩu vị của tôi. Tôi vừa uống cháo, trong khi nghe hắn nói chuyện phiếm với tôi. Tôi luôn cảm thấy bạn đã thay đổi rất nhiều sau vụ tai nạn. Trước đây bạn thích đồ ngọt, không ăn được cay. Bây giờ tất cả những gì bạn thích đều là hương vị nặng. Vậy à? Cũng không phải. Một đêm ngắn ngủi, thay đổi khuôn mặt. Ăn cơm xong tôi cùng anh ta đến bệnh viện. Bác sĩ đã khám cho tôi có ấn tượng. Là bác sĩ chính của tôi lúc đó đang nằm viện. Anh ta cho tôi một loạt bài kiểm tra, bao gồm cốt đầu, X, VV,
Sau khi có kết quả, bác sĩ cô đang cầm một đống phim của tôi, nghiêm túc nói cho tôi biết. Theo kết quả kiểm tra, não của cô vẫn bình thường. Cơ thể của bạn cũng hồi phục tốt. Có vẻ như chồng bạn chăm sóc bạn rất tốt. Lục Minh Thần đúng là một người chồng hoàn mỹ. Anh ấy dịu dàng và chu đáo, chăm sóc tốt cho tôi. Làm cho tôi 3 bữa ăn một ngày mỗi ngày, và làm tất cả công việc nhà. Khi tôi chống lại một số hành động thân mật của anh ấy, cũng không ép buộc tôi. Rất ga lăng. Tôi hỏi bác sĩ, vậy tại sao tôi lại bị rối loạn trí nhớ? Có thể với bạn 3 tháng, sự kích thích của vụ tai nạn xe hơi trước đó, bạn nghĩ cậu đã rớt bố mẹ bạn. Cho nên tự tạo cho mình quá nhiều áp lực tinh thần. Tôi khuyên bạn nên giữ bình tĩnh. Cố gắng nghĩ về điều gì đó vui vẻ. Họ nói 3 tháng trước. Bởi vì tôi lái xe rất giỏi. Đó là lý do tại sao nó rơi xuống dốc, dẫn đến cái chết của cả bố mẹ tôi. Sau khi tôi thức dậy, bởi vì cảm giác tội lỗi mạnh mẽ, tôi đã tự tử nhiều lần. Nhưng tôi không nhớ gì cả. Cuộc sống thật quý giá. Bi kịch đã xảy ra rồi. Tự tử có ích gì? Đây hoàn toàn không phải là phong cách của tôi. Trước đây tôi quá xa lạ. Khi nghe Lục Minh Thần nói, khi đọc nhật ký quá khứ của tôi luôn cảm thấy như đang xem câu chuyện của người khác. Ra khỏi bệnh viện, Lục Minh Thần nói công ty còn có việc phải đi làm thêm. Hắn gọi xe cho tôi tất cả thuốc bác sĩ kê, bảo tôi về nhà nghỉ ngơi sớm. Chờ hắn đi, tôi nói với tài xế làm phiền đưa tôi đến đồn cảnh sát. Tôi quyết định gọi cảnh sát. Điện thoại cũ của tôi bị hỏng trong tai nạn xe hơi. Tự thức dậy, cũng không có người thân hay bạn bè nào đến thăm tôi. Người duy nhất bên cạnh tôi chỉ có Lục Minh Thần tự xưng là chồng tôi. Nhưng bây giờ tôi thấy hai. Cái nào là thật? Cái nào là giả? Tôi phải tìm ra. Cảnh sát tiếp nhận tôi nghe xong lời tôi nói. Nhìn tôi như một con quái vật. Ý bạn là chồng bạn sẽ đổi mặt. Giống nhau trong ngày, giống nhau vào ban đêm. Vâng. Tôi biết chuyện của bố mẹ bạn làm bạn buồn. Nhưng bạn nên đi sớm hơn. Bắt đầu một cuộc sống mới. Chúng tôi đã điều tra chuyện bố mẹ bạn rồi. Chỉ là một tai nạn. Nhưng tôi nghi có người giả làm chồng tôi. Tôi hy vọng các bạn có thể điều tra. Cô Trình, hy vọng bạn có thể hiểu khó khăn của chúng tôi. Chuyện gì vậy? Chúng ta đang nói chuyện. Đột nhiên có người xen vào. Tiểu cảnh sát trước mặt đội lý vội vàng đứng lên. Tôi cũng quay đầu lại nhìn người xưa. Anh ấy chào tôi. Tôi là đội trưởng điều tra hình sự Lý Nguyệt. Có chuyện gì vậy? Anh ấy có một khuôn mặt đẹp trai và lạnh lùng. So với hai người chồng của tôi, phù hợp hơn với thẩm mỹ của tôi đối với đàn ông. Tôi nghĩ tôi đã gặp anh ta ở đâu đó. Nhưng chắc là ảo giác. Bởi vì ánh mắt anh ta nhìn tôi rất xa lạ. Tôi đã nói những gì tôi vừa nói với viên cảnh sát trẻ. Nói lại với anh ta. Quả nhiên, anh ta có vẻ nửa tin nửa nghi ngờ. Đặc biệt là khi tôi đang mang túi bệnh viện. Bên trong là báo cáo kiểm tra của tôi và một số loại thuốc làm rượu. Cô Trình, những gì bạn nói là chúng tôi sẽ gửi người điều tra. Về nhà chờ tin tức đi. Nói hắn chuẩn bị rời đi. Lý hét lên với tôi. Tôi chỉ là một cô gái không có sức trói gà. Những gì tôi nói thật không thể tin được. Nhưng tôi tin vào bản năng của mình. Cũng hy vọng bạn có thể tin tôi. Rõ ràng là rất bận. Bước chân hắn bỗng nhiên dừng lại. Sau đó anh ấy cho tôi thấy ánh mắt mà tôi không hiểu. Dường như có một khoảnh khắc. Lại nhìn qua tôi một người khác. Nhìn tôi chằm chằm. Cuối cùng hắn mở miệng. Tôi vừa định đến khu nhà của bạn để điều tra vụ án. Nhân tiện đi xem với bạn một chút. Làm việc rất hiệu quả. Sau khi nhận được bức tranh vẽ nguệch ngoạc đơn giản của tôi, đầu tiên anh ta khớp một lần trong hệ thống. Không có thu hoạch. Hắn đưa tôi đến phòng an ninh khu phố. Xuất trình xong giấy tờ, chúng tôi bắt đầu xem camera giám sát. Tôi nín thở. Nhìn vào màn hình từng chút một. Từ cổng đến tầng dưới của tòa nhà của chúng tôi. Không xuất hiện người mà anh ta nhìn thấy tối qua.
Người duy nhất quay lại trong khoảng thời gian này chỉ có Lục Minh Thần. Đưa tôi đến bệnh viện trong ngày. Màn hình hiển thị anh ấy về nhà lúc 11 giờ tối qua. Khoảng thời gian tôi nhớ. Trái tim tôi dần dần chìm xuống. Làm sao có thể như vậy? Có thật là tôi nhớ nhầm không? Tôi có chút tội lỗi. Là đội trưởng thám tử, có vẻ bận rộn. Trên đường đến đây, anh ta nhận được hết cuộc gọi này đến cuộc gọi khác. Rất nhiều câu trả lời đang chờ hắn. Tôi lại lãng phí thời gian của anh ấy như vậy. Lý, rất xin lỗi. Có lẽ thật sự là tôi nhớ nhầm rồi. Bác sĩ cô nói báo cáo kiểm tra của tôi không có vấn đề gì. Đề nghị tôi đi gặp bác sĩ tâm lý. Có phải vì sau khi bị chấn thương lớn, tôi bắt đầu bị ảo tưởng. 1 tháng trôi qua, bệnh của tôi dường như ngày càng nặng hơn. Nhiều khi, trước khi tôi ngủ, những gì tôi nhìn thấy. Nửa đêm thức dậy, lại đổi thành anh ta có râu. Hai người họ rõ ràng có khuôn mặt khác nhau, nhưng thường xuyên nói những lời giống nhau, làm điều tương tự. Và họ biết rõ về tôi. Nhớ ngày kỷ niệm tình yêu của chúng tôi. Nhớ tôi bị dị ứng sai. Tôi đã xem giấy đăng ký kết hôn. Người kết hôn với tôi đeo kính. Người dịu dàng. Nhưng tại sao tôi luôn thấy một người khác? Và chỉ mình tôi nhìn thấy hắn. Hắn luôn xuất hiện vào đêm khuya, rồi nhẹ nhàng gọi vợ tôi. Tôi muốn chứng minh sự tồn tại của hắn. Kéo anh ấy chụp ảnh tự sướng khi anh ấy xuất hiện. Còn chụp ảnh khi anh ấy ngủ, nấu ăn và thậm chí cả hình ảnh khi tắm. Ngày hôm sau tỉnh lại, những bức ảnh và video đó đã biến mất. Tôi nghi là bị ai đó xóa khi tôi đang ngủ. Thế là lén đến cửa hàng sửa điện thoại di động. Liên tiếp chạy mấy cái. Đối phương đều bất đắc dĩ nói cô Trình. Chúng tôi đã cố gắng khôi phục toàn bộ dữ liệu cho bạn rồi. Không tìm thấy nội dung bạn nói. Làm sao có thể như vậy? Mặc dù tôi không muốn chấp nhận, nhưng tôi có vẻ thực sự bị bệnh. Tôi bắt đầu bị suy nhược thần kinh. Thường xuyên nghi ngờ. Nửa đêm đi vệ sinh cũng bắt đầu không yên. Tôi không sợ ma, không sợ xem phim kinh dị, nhưng sợ khi trở về, người chồng bên cạnh đột nhiên đổi thành một người khác. Một đêm khuya, sau khi tôi nhìn thấy người đàn ông đó một lần nữa, Lục Minh Thần rốt cuộc không nhìn được nữa. Hắn thay đổi sự dịu dàng bình thường, rất nghiêm túc đưa ra yêu cầu. Bạn không thể tiếp tục như thế này nữa, chúng ta phải đi gặp bác sĩ. Chúng tôi đang tìm người bạn mà bác sĩ cổ giới thiệu. Hắn là một nữ bác sĩ, nhẹ nhàng và chuyên nghiệp. Sau một số thử nghiệm, ban đầu cô ấy chẩn đoán tôi có thể bị tâm thần phân liệt. Thể hiện cụ thể là rối loạn cảm giác, ảo giác âm thanh, ảo giác cũng có chút hoang tưởng bị hại. Cô Trình, tôi đề nghị bạn có thể cân nhắc nhập viện. Tôi không muốn nhập viện. Tôi ghét cái máy lạnh và mùi nước khử trùng. Vậy, Lục Minh Thần hỏi bác sĩ có thể điều trị từ từ ở nhà không? Tôi lo lắng cô ấy nằm viện nghỉ ngơi không tốt. Cũng được, nhưng phải kiên trì uống thuốc. Nếu những loại thuốc này không tốt hơn sau khi uống, tôi đề nghị vẫn là nhập viện. Sau khi về nhà, Lục Minh Thần đối với tôi tốt hơn rồi. Anh ấy đã từ chối tất cả các hoạt động xã hội, ở bên tôi từ sáng đến tối. Các dì trong khu phố đều ngưỡng mộ tôi, nói tôi là phúc khí kiếp trước tu được. Tìm được người chồng tốt như vậy. Lục Minh Thần, anh ta thế nào? Trên bề mặt có vẻ, nó gần như hoàn hảo. Nhưng tôi luôn cảm thấy có gì đó không ổn. Có gì đó không ổn. Cho đến ngày này, tôi đi ngủ sớm vì đau bụng kinh. Tôi nghe thấy tiếng Lục Minh Thần mở cửa, nhưng lại không có sức lực để ý đến hắn. Hắn đi tới trước giường, ôn nhu gọi tên tôi. Sau khi tôi không trả lời, hắn để thứ gì đó trên đầu giường tôi, rồi quay lại phòng khách. Tôi mở mắt ra và nhìn vào tủ đầu giường của tôi. Tôi tưởng anh ấy tặng quà cho tôi, hoặc bất ngờ khác. Nhưng chỉ thấy mấy chai thuốc. Một vài chai thuốc mới tinh nhưng tất cả đều đã được tháo niêm phong. Tôi chợt nhớ ra một chuyện. Một số tầm thường. Chuyện nhỏ. Sau khi xuất viện về nhà, bác sĩ yêu cầu cân bằng dinh dưỡng.
Cho nên trừ khi tăng ca về muộn, nếu không mỗi bữa ăn của tôi đều do Lục Minh Thần làm. Trước khi xảy ra tai nạn, vị của tôi rất ngọt. Nhưng mấy tháng gần đây, tôi thích những thứ có vị nặng. Đặc biệt là loại chua cay. Lục Minh Thần dịu dàng chu đáo, tự nhiên lấy sở thích của tôi trước. Mùi vị của thức ăn rất nặng. Tôi thích uống nhiều nước. Uống nhiều nước quá. Tôi thức dậy gần như mỗi đêm. Mà có dâu da Lục Minh Thần hầu hết xuất hiện vào đêm khuya. Dường như biết tôi sẽ thức dậy, sẽ thấy hắn. Cũng biết lúc đó bên cạnh tôi không có người khác. Và thuốc của tôi là do Lục Minh Thần thường xuyên đến bệnh viện giúp tôi lấy. Mỗi lần ăn xong tôi không có gì không phải. Chỉ là sẽ sớm vào giấc ngủ sâu thôi. Anh ấy nói tất cả đều là thuốc làm dịu thần kinh. Nhưng thật sự là như vậy sao? Đang suy nghĩ, Lục Minh Thần đã rửa mặt xong nằm xuống bên cạnh tôi. Biết tôi tỉnh rồi, hắn nhẹ nhàng hỏi bụng còn đau không? Bạn có muốn đổ cho bạn một túi nước nóng không? Không còn đau nữa. Uống thuốc đi. Ăn xong đi ngủ sớm. Nói xong hắn mở ra vừa mới lấy về thuốc. Đến cân bình thường đưa cho tôi. Tôi nhìn những viên thuốc đó. Nghĩ rồi, cố ý làm nũng với anh ta, hôm nay không muốn ăn. Không ăn được không? Bạn không muốn. Bệnh của bạn khỏi sớm hơn được không? Nghe lời, giọng nói của anh ấy vẫn dịu dàng. Nhưng lại mang theo kiên định không cho tôi từ chối. Uống xong thuốc, tôi lấy cớ thay băng vệ sinh đi vệ sinh. Ngay khi vào, tôi sẽ khóa cửa lại. Sau đó mở trang web video bạn thường xem. Bật âm thanh đến mức tối đa. Sau đó ngồi xổm bên cạnh nhà vệ sinh bắt đầu ngoáy cổ họng. Mùi vị vật lạ vào cổ họng rất khó chịu. Nhưng điều này thật khó chịu. So với việc bị người khác coi như kẻ ngốc. Không đáng nói. Tôi đã đọc nhật ký của mình. Tôi lớn lên trong tình yêu. Bố mẹ tôi yêu tôi từ nhỏ. Tôi giống như công chúa. Luôn được bảo vệ tốt. Cho đến khi gặp Lục Minh Thần 2 năm trước. Anh ấy dịu dàng và đẹp trai. Ánh nắng thỏa mãn mọi tưởng tượng của tôi về nửa kia. May mắn là anh ấy cũng thích tôi. Lúc đầu mẹ không đồng ý với cuộc hôn nhân của chúng tôi. Cuối cùng không vặn vẹo tôi. Dù bạn nhìn thế nào, tôi là một cô gái xinh đẹp. Nhưng tôi không nghĩ thế. Tôi dường như rất có thể chịu khổ. Đau bụng quá. Để nhổ thuốc ra, tôi không ngừng nôn. Để tránh làm cho Lục Minh Thần nghi ngờ, tôi nhanh chóng trở lại giường. Rồi giả vờ ngủ. Không biết bao lâu, bên cạnh cuối cùng cũng có động tĩnh. Hắn quay lại. Đầu tiên là vỗ cánh tay tôi. Sau đó lại gọi mấy tiếng vợ. Vợ ơi! Sau khi xác nhận tôi ngủ, hắn đứng dậy nhẹ tay chân đi ra cửa. Tôi không dám phát ra âm thanh. Vì vậy, đi chân trần, lặng lẽ đi theo hắn. Hình bóng của anh ấy lè lên, biến mất ở đầu cầu thang. Khi tôi đi qua, không còn nhìn thấy bóng dáng của anh ta nữa. Cộng đồng của chúng tôi nằm ở trung tâm thành phố, mỗi tấc đất mỗi tấc vàng. Mặc dù đơn giá đã lên tới 60.000 mỗi mét vuông. Mấy năm rồi. Tầng thường không cao. Nhà tôi ở tầng 6, đã là tầng trên cùng rồi. Tôi nhìn xuống cầu thang, không nghe thấy tiếng bước chân. Chỉ có một khả năng, hắn lên lầu rồi. Mặc dù trong lòng có chút bất an, nhưng tôi vẫn đi theo. Tôi không muốn uống mấy viên thuốc đó nữa. Tôi không muốn bị đối xử như một kẻ điên nữa. Tôi muốn biết sự thật. Cuối cầu thang, một cánh cửa sắt cũ nát. Trên cửa sắt treo một cái khóa. May mà ổ khóa đã mở. Tôi nhẹ nhàng kéo chốt sắt ra. Rồi tôi thấy cảnh tượng khó quên nhất trong đời. Đêm khuya đầu xuân, gió lạnh. Đèn đường trên cao xa xa, nhẹ nhàng chiếu vào cạnh mái nhà. Trong ánh sáng nhỏ này, hai người chồng của tôi mặc đồ ngủ giống hệt nhau. Đang ôm chặt lấy nhau, hôn nhau dữ dội trong gió lạnh. Tôi chỉ che miệng, để kiểm soát và không hét lên. Cho nên tôi không có gió. Cũng không bị ảo tưởng. Người đàn ông có râu.
luôn xuất hiện vào đêm khuya. Người đàn ông mà họ nói là tôi tưởng tượng ra. Hắn luôn ở đây, trốn ở một góc nào đó xung quanh tôi, như chuột trong cống. Không thấy ánh sáng, nhưng lại muốn làm tôi phát điên, kéo tôi xuống đất. Tôi cũng hiểu rất nhiều chuyện trong nháy mắt. Thảo nào tôi chưa bao giờ thấy Lục Minh phản ứng vào buổi sáng. Thảo nào anh ấy không bao giờ chạm vào tôi. Tôi tưởng là tôn trọng tôi. Thì ra hắn thích đàn ông. Lạ thật. Làm sao tôi có thể yêu một người đàn ông như vậy? Chỉ vài giây thôi. Tôi đã có tính toán rồi. Tôi quyết định xuống lấy điện thoại di động chụp lại tất cả. Giao hắn cho cảnh sát. Tôi tin trưởng ban sẽ tìm ra sự thật. Tôi nhẹ nhàng xoay người, đang chuẩn bị xuống lâu, nhưng tay vẫn chưa chạm vào chốt cửa. Đột nhiên một cơn gió mạnh thổi tới. Cửa sắt rơi xuống đất, bị gió thổi phát ra âm thanh khàn khàn. Âm thanh này không lớn, nhưng đã đủ để đánh thức đôi uyên ương kia. Da đầu tôi tê dại ngay lập tức, bởi vì hai người đàn ông đó đã ngừng hôn nhau. Nhìn tôi kéo cửa sắt ra, chạy xuống dưới nhà. Trình An An mau chạy đi, nếu không sẽ chết. Tôi vấp ngã xuống lầu. Tầng 5, tầng 4, tầng 3, tầng 2. Sắp đến rồi, sắp đến cửa rồi. Cửa tầng 1 có camera. Họ tuyệt đối không dám nằm dưới sự giám sát. Cuối cùng, tôi nhìn thấy ánh sáng ở lối ra. Như ánh sáng trong đêm tối, làm cho mắt tôi nóng rát. Tôi thở phào nhẹ nhõm. Không thể không tăng tốc độ. Chỉ gần chút thôi. Sắp được cứu rồi. Nhưng khoảnh khắc tiếp theo, đầu tôi đau dữ dội. Có gì không? Đập mạnh vào đầu tôi. Rồi tôi thấy trời tối. Ngất đi. Không biết bao lâu, tôi bị đóng băng tỉnh rồi. Mở mắt ra, tôi từ từ nhìn xung quanh. Đây là mái nhà. Tôi đã trở lại. Khóa sắt vừa mở ở phía sau. Lúc này đã bị người ta khóa rồi. Xong rồi, tôi tuyệt vọng nhắm mắt lại. Mong chờ tiếng cười khúc khích của đàn ông. Vợ yêu. Bạn tỉnh rồi, tôi hít một hơi thật sâu. Chậm rãi mở mắt. Đối diện thật sự là Lục Minh Thần. Thân mật đứng cùng với Lục Minh Thần giả. Hai người mang theo cảm giác quen thuộc dịu dàng nụ cười. Cùng nhau nhìn tôi. Giống như nhìn thịt trên thớt. Thịt cừu chờ rất mổ. Tôi không khỏi run lên. Can đảm. Cười hỏi chồng Lục Minh Thần đeo kính. Chuyện gì vậy? Tôi đang mơ à? Tôi thường gặp ác mộng, phải không? Miễn là tôi giả vờ nghĩ rằng tôi đang mơ. Có lẽ họ sẽ thả tôi. Tôi may mắn nghĩ. Thật tiếc là hy vọng của tôi đã thất bại. Không, Lục Minh Thần lắc đầu. Nhẹ nhàng phủ nhận. Tôi không bỏ cuộc. Muốn thử lần cuối. Tôi chỉ vào người đàn ông bên cạnh anh ta và nói, chồng ơi. Đó là người đàn ông tôi thường gặp. Bắt lấy hắn. Trước đây bạn luôn nói anh ta là ảo tưởng của tôi. Nó không tồn tại. Giờ bạn thấy anh ta xuất hiện. Giờ bạn phải tin tôi chứ? Vâng. Lục Minh Thần nói, nắm lấy cánh tay của người đàn ông bên cạnh. Hắn lộ ra vẻ mặt hung hăng, nói bạn rốt cuộc là ai? Sao lại đi ra làm vợ tôi sợ? Người đàn ông lộ vẻ mặt ủy khuất. Tôi mới là vợ bạn. Giọng anh ta vừa to vừa nhỏ. Rõ ràng là có râu, nhưng tinh tế. Sự tương phản mạnh mẽ. Kinh tởm, tôi nổi da gà. Lục Minh Thần nhướng mày. Phải không? Người đàn ông trượt xuống đất móc cổ Lục Minh Thần. Hôn điên cuồng. Điên rồi, thế giới này điên rồi. Một trong số họ là chồng tôi. Người còn lại là Tiểu Tam. Nhưng trước mặt tôi như một đôi tình nhân đang yêu. Còn tôi thì sao?
một phần của vở kịch. Cho đến khi họ miễn cưỡng chia tay, tôi nghe thấy giọng nói khô khan của mình. Mối quan hệ của bạn là gì? Ôi, người vợ tốt của tôi, không phải bạn đã đoán được rồi sao? Bạn thật sự nghĩ chúng ta là vợ chồng sao? Tôi ngay cả giả vờ ngủ cùng cũng không phân biệt được sao? Tôi hiểu rồi. Vì vậy, bạn biết tôi đang theo dõi bạn. Hóa ra anh ta đã phát hiện ra từ lâu rồi. Ngay cả cuộc chạy trốn vừa rồi. Tất cả đều là cố ý. Như mèo bắt chuột. Chơi một chút trước khi nuốt vào bụng. Có vẻ như tối nay tôi đã chót. Vậy, tôi đã hỏi câu hỏi mà tôi muốn biết nhất. Tại sao Lục Minh Thần? Sao bạn lại làm thế với tôi? Như vậy đối với Trình An An. Vì sao Lục Minh Thần nhẹ nhàng nhèo mắt? Giống như nghe được chuyện cười gì đó. Dưới ống kính ánh mắt của hắn rất lôi kéo và lạnh lùng. Giống như một con rắn với một lá thư. Kỳ lạ. Làm sao tôi có thể nghĩ anh ấy dịu dàng? Hắn đến trước mặt tôi. Mở miệng chậm rãi. Tất cả là do bạn. Tôi không định kết hôn. Ở với bạn. Chỉ để che đậy chuyện giữa tôi và anh Văn. Nhưng ai bảo bạn ép tôi kết hôn? Kết hôn cũng được. Nhưng bạn vẫn muốn tôi yêu bạn. Muốn có con với tôi. Tại sao Trình An An? Bạn cũng không soi gương. Bạn cũng xứng sao? Tôi cắn môi. Chỉ vì thế thôi sao? Vậy là bạn sẽ rớt tôi, phải không? Tôi chỉ muốn làm bạn phát điên. Nhưng bạn quá tỉnh táo. Sau vụ tai nạn, bạn không giống như trước đây. Nhân tiện, hôm đó bạn còn đi báo cảnh sát phải không? Giữ bạn lại là một tai họa. Hắn thậm chí còn biết tôi đến đồn cảnh sát. Tại sao? Bạn không yêu tôi. Ly hôn với tôi không phải là được rồi sao? Hắn hừ lạnh một tiếng. Dường như đang cười nhạo sự ngây thơ và ngu ngốc của tôi. Làm thế nào để chia tài sản của gia đình bạn sau khi ly hôn? Tất cả nhà của bạn đã được bán trị giá hàng chục triệu. Như thể một tia sét đánh xuống. Tôi chợt nghĩ đến một khả năng đáng sợ nhất. Tôi run giọng hỏi, chẳng lẽ bố mẹ tôi cũng là bị bạn hại? Cuối cùng đã phát hiện ra. Tôi luôn mong chờ ngày này. Tôi đã thấy họ không hài lòng với mắt từ lâu rồi. Tôi biết họ không thích tôi. Tôi không nghĩ mình là người tốt. Hôm đó tôi định đem cả nhà 3 người. Giết hết rồi. Thật đáng tiếc. Chưa chót. Sau khi bạn tỉnh lại không phải là muốn tự sát sao? Chết rồi. Chết đi, tiền của gia đình bạn sẽ là của tôi. Nhưng tại sao bạn lại sống? Nếu không chết được, vậy tôi sẽ giúp bạn một tay. Nói xong hắn ngồi xổm xuống. Lấy ra một con dao nhọn từ trong lòng. Tôi quen với con dao này. Tối qua anh ta còn dùng nó để gọt lê cho tôi. Nó sẽ đối xử tốt với tôi cả đời. Thì ra cuộc đời của hắn ngắn như vậy. Tôi bật cười. Cười. Không khỏi rơi nước mắt. Hắn sửng sốt, bạn cười cái gì? Tôi đang cười, Trình An An đúng là một cô gái ngốc nghếch. Hắn và anh Văn bên cạnh, nhìn tôi như một thằng ngốc. Chồng, người phụ nữ này thật sự điên rồi sao? Đều điên. Nếu không chúng ta quên đi. Giết người là phạm pháp. Tôi gật đầu. Nhẹ nhàng nói có. Giết người là phạm pháp. Giết người thì phải trả giá. Lục Minh Thần nhìn chằm chằm tôi. Nhìn một lúc. Cuối cùng anh ấy đã đưa ra quyết định. Nếu muốn bớt đau khổ, cứ nhảy xuống từ đó đi. Bạn yên tâm. Tôi sẽ thu thập xác cho bạn. Tôi nhìn theo hướng anh ta nói. Bên kia là cạnh mái nhà. Không đủ cao để tôi leo lên. Sau đó ngã thành từng mảnh. Một người vừa bị tai nạn xe hơi cách đây không lâu. Bố mẹ chót. Lại bị bác sĩ chẩn đoán là bệnh tâm thần phân liệt. Nhảy lầu đêm khuya. Thật sự là quá bình thường. Hơn nữa, tôi đã cố tự tử trong bệnh viện 3 tháng trước. Thật đáng tiếc. Tôi vốn không phải là Trình An An. Tôi là Hồ Mại.
Vài năm trước, tôi tự nguyện đầu thú sau khi phạm một loạt vụ án giết người. Tôi không ở tù, cũng không bị kết án. Nó được đưa đến một phòng thí nghiệm bí ẩn. Phòng thí nghiệm này nghiên cứu, đó là bí mật về thời gian và không gian song song. Bởi vì tôi không nghe lời, luôn tự tiện can thiệp vào chuyện của thời gian và không gian khác. Vì vậy, lần này, họ đã xóa ký ức của tôi. Cú đánh sau đầu vừa rồi, nhắc tôi nhớ lại mọi thứ. Trịnh An An thật sự đã chết từ lâu rồi. Cô ấy tỉnh dậy sau vụ tai nạn, biết được bố mẹ là ngồi xe hẳn lái, sau khi xảy ra chuyện vốn đã sắp sụp đổ rồi. Lại vô tình phát hiện ra bí mật của Lục Minh Thần. Hắn quá tải, chọn cái chết để kết thúc tất cả. Hắn đã tự sát 3 lần, 2 lần trước đều được cứu. Chỉ có lần cuối cùng suýt nữa thôi. Và đó là khi tôi bước vào cơ thể cô ấy. Tôi không có ký ức về cô ta, cũng mất đi trí nhớ của mình. Xuất hiện xung quanh tôi, ngoài y tế, người thân thiết nhất là Lục Minh Thần, người tự xưng là chồng tôi. Người chồng tốt đã từng hoàn hảo vào lúc này. Đang cầm dao trái cây ép tôi chết. Tôi cố gắng đứng lên, từ từ đi qua. Gió lạnh thổi vào người tôi, làm tôi run không kiểm soát được. Không bao giờ một khoảnh khắc, đầu óc tôi vẫn tỉnh táo như bây giờ. An, chắc bạn rất muốn trả thù. Chúng đã giết bố mẹ bạn và muốn giết bạn. Đây là muốn ăn hết tài khoản. Đau lắm khi bạn chết, phải không? Rất tuyệt vọng. Không sao, tôi sẽ giúp bạn. Bạn không thể giết họ. Vậy tôi mượn tay bạn để giết. Sáng sớm tôi khóc nhìn người đàn ông trước mặt. Cẩn thận mở rộng vòng tay với anh ta. Trước khi chết, tôi muốn ôm bạn thêm một lần nữa. Được không? Không được. Một bên anh Văn không muốn liên tục từ chối. Nhưng tôi không thèm để ý đến anh ta, chỉ nhìn về phía Lục Minh Thần. Nước mắt chảy. Như cô gái si tình nhất. Dù bị người đàn ông mình yêu phản bội, cho đến chết cũng không hối hận. Làm ơn, nếu không tôi không muốn. Tôi làm quỷ cũng muốn theo bạn. Cuối cùng vẻ mặt của hắn cũng trở nên lỏng lẻo. Được rồi, anh ta tiến lại gần tôi. Đáp lại cái ôm của tôi. Trong khoảnh khắc anh ta nhận dao, tôi nhanh chóng cầm lấy con dao. Rồi tôi dí con dao vào cổ hắn. Trịnh An An, bạn làm gì vậy? Đồ điên! Thả anh ấy ra! Thay đổi chỉ trong nháy mắt. Lục Minh Thần và anh Văn mất cảnh giác, liên tục phát ra tiếng la hét. Tôi đã cười. Bị hai tên cặn bã các ngươi chờ lâu như vậy, lần này cuối cùng tôi đã từ con mồi thành thợ săn. Tôi đến gần tai Lục Minh Thần, nhẹ nhàng nói An An ở dưới rất nhớ bạn. Tôi sẽ đưa bạn xuống với cô ấy. Đồng tử của anh ta giãn ra. Khó khăn quay đầu lại nhìn tôi. Sợ hãi. Bạn không phải hắn. Bạn là ai? Bị phát hiện rồi. Tôi là ai? Đương nhiên là người tới giết bạn. Hoa rơi. Tôi nắm lấy tay anh ta, đặt lên cán dao và kêu cứu. Cứu. Làm ơn đừng giết tôi, đồ điên. Những thay đổi liên tiếp, cuối cùng cũng tiêu hao được sự kiên nhẫn cuối cùng của Lục Minh Thần. Trong cơn tức giận, hắn muốn giết tôi. Vừa giơ tay, con dao thoát ra và ném ra ngoài. Chỉ nghe tiếng nổ thôi. Trán của hắn lập tức xuất hiện một cái máu động. Tôi hét lên cùng lúc với anh Văn. Tôi đẩy Lục Minh Thần ra, chạy về phía cửa. Sau lưng anh Văn nhặt con dao lên, điên thường đuổi theo. Tôi sẽ giết bạn. Tôi sẽ giả vờ vấp ngã. Thấy con dao của hắn sắp rơi xuống. Bùm, lại một tiếng súng nữa. Thế giới cuối cùng cũng yên tĩnh. Một nhóm cảnh sát phá cửa sắt xông vào. Người đàn ông cầm đầu chạy về phía tôi. Hắn nhìn tôi lo lắng. Nhìn lo lắng. Trịnh An An, bạn không sao chứ? Trịnh An An, tỉnh dậy đi. Tất nhiên là tôi ổn. Tôi đã từng gặp người hung ác gấp trăm lần Lục Minh Thần. Chưa bao giờ thất bại.
Tôi chỉ mất trí nhớ một thời gian ngắn. Nhưng sự cảnh giác bẩm sinh vẫn để tôi trước khi đi theo Lục Minh Thần ra cửa, gửi tín hiệu cầu cứu cho Lý Việt. Tôi biết anh ấy sẽ đến. Từ quá khứ đến hiện tại, tôi luôn tin anh ấy. Cảm ơn. Lý đã cứu tôi một lần nữa. Và xin lỗi vì đã lợi dụng bạn một lần nữa. Tôi cố gắng không làm ví dụ. Khi tỉnh lại, đầu giường đầy người. Có bác sĩ và y tá. Còn có Lý Nguyệt và chàng cảnh sát trẻ hôm đó. Cô Trình, bây giờ bạn đã tỉnh chưa? Chúng tôi cần ghi chú cho bạn. Chuyện gì đã xảy ra trên mái nhà tối qua? Tôi phát hiện chồng tôi ngoại tình. Tiểu Tam chính là người giả làm hắn mỗi đêm trước đó. Tôi muốn chạy nhưng bị họ bắt lại. Chúng muốn giết tôi. May mà các bạn đã đến cứu tôi. Cảm ơn thuyền trưởng Lý. Bạn là cứu tinh của tôi. Mấy năm không gặp, Lý Nguyệt bình tĩnh hơn nhiều. Đối mặt với nghi phạm cũng không còn phóng túng nữa. Thật đáng tiếc, tôi vẫn thích anh ấy trước đây hơn. Bạn đã đoán trước rồi. Nếu không làm sao bạn có thể gửi tin nhắn cầu cứu cho tôi trước? Tôi lắc đầu. Tôi không có, tôi chỉ sợ thôi. Không ai trong số các bạn tin vào anh Văn. Tôi sợ anh ta làm hại tôi và chồng tôi. Chỉ thế thôi. Chỉ thế thôi. Tôi là nạn nhân. Nạn nhân hoàn hảo nhất. Không phải sao, mặc dù Lý Nguyệt vẫn còn nghi ngờ tôi. Nhưng anh ta không có bằng chứng. Những người biết chuyện gì đã xảy ra đã chết. Họ tìm thấy rồi. Bằng chứng về tội ác của Lục Minh Thần và anh Văn. Họ bắt đầu mua thuốc ngủ từ 6 tháng trước. Ngày Trình An An lái xe, họ tải xuống trước từ cốc uống nước của cô ta. Lúc đó chất lượng giấc ngủ của cô ấy không tốt. Thường xuyên cần dùng melatonin. Thuốc ngủ đó có cùng thành phần với melatonin. Cho nên không bị phát hiện. An An chưa chết. Họ lại bắt đầu kế hoạch mới. Đầu tiên là thông qua thuốc khiến tôi có chút thất vọng. Sau đó để anh Văn đóng vai chồng giả của tôi. Hai người bọn họ một thật một giả, một sáng một tối. Mục đích là để làm tôi suy sụp tinh thần. Cuối cùng đưa tôi đến bệnh viện tâm thần. Để kiểm soát tài sản của gia đình tôi. Về việc hình ảnh và video trong điện thoại biến mất. Cũng rất đơn giản. Sau khi tôi ngủ, họ sẽ đổi điện thoại cũ của tôi. Đặt một cái khác giống hệt nhau. Vì vậy, bất kể bạn sử dụng bất kỳ phương pháp nào để khôi phục dữ liệu, không thể tìm ra. Họ đã tính toán mọi thứ. Nhưng không ngờ tôi lại trở thành biến số. Chị An thân mến, tôi đã báo thù cho bạn rồi. Hy vọng bạn biết tất cả. Có thể yên nghỉ. Tên tôi là Lý Nguyệt. Là đội trưởng đội thử nghiệm. Nửa tháng trước, tôi đang ở đồn cảnh sát gặp một phụ nữ đến báo án. Những manh mối anh ta đưa ra thật kỳ lạ. Cũng không có bằng chứng. Vấn đề là anh ta vừa trải qua một tai nạn xe hơi nghiêm trọng. Khi vụ án cho thấy, 3 tháng trước, nó gặp tai nạn với bố mẹ nó. Bố mẹ cô ta chết ngay tại chỗ, chỉ có hắn sống sót. Sau khi điều tra, cảnh sát cho rằng đây là một tai nạn. Vụ án này lúc đó không thuộc thẩm quyền của chúng tôi. Tôi liếc qua tập tin. Tất cả sự thật và bằng chứng đều rõ ràng. Tôi có lý do để nghi ngờ, hắn chỉ vì bị kích thích. Cho nên tưởng tượng ra một người khác. Nạn nhân như vậy rất phổ biến. Gần đây tôi có rất nhiều vụ án. Tôi không định để ý đến anh ta. Ai ngờ anh ta lại nói lý đúng. Tôi chỉ là một cô gái không có sức trói gà. Tương tự, vài năm trước có một người phụ nữ nói với tôi. Hắn tên là Hồ Mại. Thông minh và xinh đẹp. Khôn lanh. Như một con cáo. Rõ ràng đã lợi dụng tôi. Nhưng kỳ lạ thay, tôi không ghét cô ta. Tôi đã tự tay bắt hắn. Nhưng không bao giờ quên cô ấy. Tôi đã cho cô ta luật sư giỏi nhất. Hy vọng có thể giúp cô ta giảm án. Ai biết hắn mất tích. Một người sống lớn cứ như vậy mất tích. Tôi đã về quê cô ấy. Vào tù. Tìm rất nhiều nơi. Nhưng không ai thấy hắn. Tôi chỉ muốn biết cô ấy còn sống hay đã chết. Nhiều năm trôi qua, tin tức tôi biết vẫn là không.
Tình cảm của tôi đối với Hồ Mại rất phức tạp. Hắn rõ ràng là tội phạm, nhưng nó đã bén rễ trong trái tim tôi. Tôi không bao giờ hối hận vì đã bắt hắn, vì tôi là cảnh sát. Tôi hối hận vì đã không nhìn cô ấy thêm một lần nữa. Không nói cho anh ấy biết tâm ý của tôi. Vậy, mặc dù tôi có thể gửi người của tôi xuống để kiểm tra việc này, nhưng tôi vẫn quyết định tự đi. Chúng tôi đã kiểm tra thông tin, cũng xem giám sát khu vực. Không có gì. Trước khi đi nhìn ánh mắt thất vọng của hắn, tôi không thể không để lại số của mình cho cô ta. Bảo cô ấy gọi cho tôi. Sau đó tôi bỏ cô ta lại. Dù sao mấy ngày này thật sự quá bận rộn. Hai sinh viên đột nhiên biến mất. Chúng tôi đã kiểm tra trong nhiều tháng, không tìm thấy bất kỳ bằng chứng nào. Cho đến hơn 1 tháng sau đêm khuya, hắn đột nhiên gửi tin nhắn cho tôi. Có người muốn giết tôi. Gửi xong cái này, tôi không thể liên lạc với cô ấy nữa. Nhiều năm trực giác khiến tôi nghi ngờ có điều gì đó không ổn. Tôi lập tức dẫn người đến khu vực của họ. Vừa tìm thấy mái nhà, tôi thấy cô ta bị bắt làm con tin. Cô ấy khóc và kêu cứu. Nhìn thấy xác chết dưới đao. Vào thời điểm quan trọng, tôi không kịp suy nghĩ nên đã bóp cò. Sau đó, một nghi phạm khác cũng sẽ tấn công. Tôi đã cứu cô ấy một lần nữa. Hắn ngất đi. Trên đường đến bệnh viện, đồ đệ của tôi hỏi sư phụ. Tối nay chúng ta có tốt hơn không? Khoảnh khắc đó trái tim tôi thắt chặt. Tôi lại nhớ đến Hồ Mại. Nhưng rồi tôi lại thất bại. Làm sao có thể? Trịnh An An là một người yếu đuối. Hắn đã tự tử nhiều lần. Hắn không có gan như vậy. Trước mặt cảnh sát. Lần cuối cùng gặp mặt là ngày hỏa táng Lục Minh Thần. Trịnh An An mặc đồ đen. Cô ta nhận xong cái bình như một người nhà. Chớp mắt liền đem cho cốt bên trong hộp. Tiện tay rắc trong vành đai xanh bên ngoài nhà tang lễ. Tôi đang hút thuốc bên cạnh. Vô tình nhìn thấy ánh mắt của hắn. Hắn đang cười nụ cười đó. Tự hào và tự hào. Như một người nào đó trong trí nhớ của tôi. Khoảnh khắc đó, cuối cùng tôi không thể không hỏi cô ấy, cô Trình. Chúng ta đã từng gặp nhau chưa? Sao lại thế? Đội lý, có phải gần đây bạn quá nhiều vụ án mệt mỏi không? Ừ, tôi mệt lắm. Hồ Mại, bạn đang ở đâu vậy? Đêm nay bạn sẽ đến trong giấc mơ của tôi chứ? Chúc ngủ ngon. Cái tiếp theo thú vị hơn.